Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Trí Tuệ Tài Chính. Tôi là người đồng hành của các bạn trên con đường giải mã thế giới tài chính đầy biến động. Ngay lúc này, khi lạm phát vẫn còn dai dẳng, khi xung đột địa chính trị nổ ra ở đâu đó trên bản đồ, phản xạ đầu tiên của hàng triệu người là gì? Mua vàng, phải không? Niềm tin này đã ăn sâu vào tiềm thức của chúng ta qua hàng ngàn năm lịch sử. Vàng là nơi trú ẩn an toàn cuối cùng. Vàng là sự bảo đảm tuyệt đối khi mọi thứ sụp đổ. Nhưng nếu hôm nay tôi nói với bạn rằng niềm tin tưởng như vĩnh cửu đó chính là cái bẫy tài chính lớn nhất trong kỷ nguyên này thì sao? Nếu tôi nói rằng chính cái phao cứu sinh mà bạn đang bám vào lại đang kéo bạn chìm xuống. Trong môi trường của một đồng đô la mạnh chưa từng thấy và một mức lãi suất cao được duy trì bền bỉ, vàng không còn là nơi trú ẩn, nó là một gánh nặng. Rất nhiều nhà đầu tư đang làm đúng theo sách giáo khoa của thế kỷ 20 và họ đang thua lỗ thảm hại trong thế kỷ 21. Tại sao? Trong video này, chúng ta sẽ không nói về những lời sáo rỗng. Chúng ta sẽ bóc trần 3 sự thật kinh tế vĩ mô tàn nhẫn đang giết chết vị thế của vàng. Và sự thật thứ ba, cũng là yếu tố quan trọng nhất, là điều mà truyền thông đang cố tình bỏ qua. Chúng ta sẽ đi thẳng vào cuộc phẫu thuật, không có thuốc gây tê. Và đây là lúc chúng ta đi vào trọng tâm. Lý do đầu tiên và cơ bản nhất khiến vàng thất bại trong môi trường này chính là sự thống trị của lãi suất thực. Vàng, tự bản thân nó, là một tài sản câm. Nó là một hòn đá đẹp, không hơn. Nó không trả cổ tức như cổ phiếu. Nó không trả lãi suất như trái phiếu hay tiền gửi tiết kiệm. Nó không tạo ra dòng tiền cho thuê như bất động sản. Giá trị duy nhất của vàng đến từ việc người khác sẵn sàng trả giá cao hơn cho nó trong tương lai. Trong nhiều thập kỷ, đặc biệt là sau cuộc khủng hoảng tài chính 2008, chúng ta đã sống trong một thế giới tiền rẻ. Các ngân hàng trung ương, đặc biệt là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, đã giữ lãi suất ở mức gần bằng không, hay còn gọi là ZIRP. Thậm chí, khi bạn trừ đi lạm phát, lãi suất thực, tức là lãi suất danh nghĩa trừ đi tỷ lệ lạm phát, là một con số âm. Hãy hiểu rõ điều này, trong một thế giới mà gửi tiền vào ngân hàng khiến bạn mất tiền, vì lạm phát cao hơn lãi suất bạn nhận được, thì việc nắm giữ một tài sản có lợi suất bằng không như vàng bỗng nhiên trở nên hấp dẫn. Nó không sinh ra gì, nhưng nó cũng không làm bạn mất tiền như việc giữ tiền mặt. Vàng trở thành tài sản ít tệ nhất trong số các lựa chọn. Nhưng kỷ nguyên đó đã chấm dứt. Để chống lại cơn bão lạm phát tồi tệ nhất trong 40 năm, Fed đã làm một việc duy nhất, tăng lãi suất. Họ đã tăng lãi suất với tốc độ nhanh nhất trong lịch sử hiện đại. Và giờ đây, chúng ta đang sống trong một thế giới mà lãi suất danh nghĩa là 5%, 6% hay thậm chí cao hơn. Lạm phát có thể là 3%, nhưng lãi suất thực vẫn là dương 2% hoặc 3%. Đây là cơn ác mộng tồi tệ nhất đối với vàng. Tại sao? Hai từ: chi phí cơ hội. Hãy đặt mình vào vị trí của một nhà quản lý quý 10 tỷ đô la. Bạn có hai lựa chọn trên bàn. Lựa chọn A, bạn mua vàng, một hòn đá đẹp, bạn phải trả phí lưu trữ, phí bảo hiểm, và nó không sinh ra một đồng lợi nhuận nào. Lựa chọn B, bạn mua trái phiếu kho bạc Mỹ, tài sản được coi là an toàn nhất hành tinh, và nhận về 5% lợi tức risk free, không rủi ro. Bạn sẽ chọn cái nào? Câu trả lời là hiển nhiên. Mỗi một điểm phần trăm lãi suất tăng lên, chi phí cơ hội của việc nắm giữ vàng lại tăng lên. Việc bạn chôn tiền vào vàng đồng nghĩa với việc bạn đang từ chối một khoản lợi nhuận chắc chắn 5% mỗi năm từ trái phiếu. Đối với các tổ chức tài chính khổng lồ, đây không phải là một lựa chọn khó khăn. Đây là một phép toán đơn giản. Tiền đang rời bỏ vàng để chạy đến nơi nó được đối xử tốt nhất, lãi suất. Chúng ta đã thấy điều này rất rõ ràng. Hãy nhìn vào dòng vốn của các quỹ ETF vàng lớn nhất thế giới, như SPDR Gold Shares. Hàng tỷ đô la đã bị rút ra trong suốt giai đoạn lãi suất tăng. Đó không phải là sự hoảng loạn, đó là sự lựa chọn lý trí. Trong thế giới lãi suất cao, vàng không còn cạnh tranh được nữa. Nó không phải là nơi trú ẩn, nó là một tài sản kém hiệu quả. Nhưng nếu chỉ có vậy thì đã quá đơn giản. Yếu tố thứ hai, đang siết chặt vòng kim cô quanh giá vàng, chính là sức mạnh tuyệt đối của vua đô la. Tại sao đồng đô la lại mạnh? Câu trả lời lại quay về lý do đầu tiên, lãi suất cao. Hãy tưởng tượng thế giới là một thị trường vốn khổng lồ. Nếu nước Mỹ trả 5% cho khoản tiền gửi của bạn, trong khi Nhật Bản trả 0,1% và châu Âu trả 2%, bạn sẽ gửi tiền ở đâu?
vốn toàn cầu đang ồ ạt chảy vào Mỹ để ăn mức lãi suất hấp dẫn đó. Để mua được trái phiếu Mỹ, họ phải làm gì? Họ phải bán đồng yên, bán đồng euro, bán đồng bảng Anh để mua đô la Mỹ. Nhu cầu khổng lồ này đã đẩy chỉ số DXY, thước đo sức mạnh của đô la so với 6 đồng tiền chủ chốt khác, lên mức cao nhất trong nhiều thập kỷ. Và đây là tin xấu kép cho vàng. Nó tạo ra một gọng kìm hoàn hảo. Gọng kìm thứ nhất, vấn đề định giá. Vàng trên thị trường quốc tế được định giá bằng đô la. Luôn là như vậy. Khi đô la mạnh lên, nó sẽ tự động khiến vàng trở nên rẻ hơn khi tính bằng đô la. Cần ít đô la hơn để mua một ounce vàng. Đây là một mối quan hệ nghịch đảo mang tính cơ học. Một đồng đô la mạnh là kẻ thù tự nhiên của một giá vàng cao. Đơn giản về mặt toán học. Gọng kìm thứ hai, sự bóp nghẹt nhu cầu toàn cầu. Đây mới là đòn chí mạng. Đối với phần còn lại của thế giới, những người không dùng đô la, thảm họa mới thực sự bắt đầu. Khi đồng đô la mạnh lên, đồng nội tệ của họ như Yên Nhật, Rupee Ấn Độ hay Việt Nam đồng bị mất giá thảm hại. Điều này khiến cho vàng, vốn được định giá bằng đô la, trở nên đắt đỏ một cách phi lý đối với họ. Hãy nghĩ về điều này. Một nhà đầu tư ở Nhật Bản thấy đồng yên mất giá, muốn mua vàng để trú ẩn. Nhưng khi ông ấy đi mua, ông ấy phát hiện ra rằng vì đồng yên quá yếu, giá vàng quy đổi ra yên đã ở trên đỉnh của mọi thời đại. Ông ấy không thể mua được nữa. Nhu cầu vàng vật chất ở các thị trường mới nổi, vốn là động lực tăng trưởng lớn của vàng, bị bóp nghẹt bởi một đồng đô la quá mạnh. Vì vậy, chúng ta có một tình thế trớ trêu. Nhà đầu tư Mỹ không muốn mua vàng vì họ có lãi suất trái phiếu hấp dẫn hơn. Và nhà đầu tư quốc tế thì không thể mua vàng vì nó quá đắt đỏ trong đồng nội tệ của họ. Cả hai trụ cột nhu cầu lớn nhất đều bị lung lay. Vàng bị kẹt ở giữa, bị nghiền nát bởi hai gọng kìm, lãi suất cao và đô la mạnh. Và điều này đưa chúng ta đến yếu tố thứ ba, yếu tố quan trọng nhất mà tôi đã hứa. Đây là cú sốc về mặt tư duy. Đây là điều mà hàng triệu nhà đầu tư đang nhầm lẫn. Đó là sự hiểu lầm chết người về khái niệm khủng hoảng. Khi chúng ta nghe từ khủng hoảng, bộ não chúng ta tự động nhảy về năm 2008, Lehman Brothers sụp đổ, hệ thống ngân hàng tê liệt, hoặc năm 2020, đại dịch Covid-19 đóng cửa toàn thế giới. Trong những cuộc khủng hoảng đó, vàng đã tỏa sáng rực rỡ. Tại sao? Bởi vì đó là những khủng hoảng thanh khoản hoặc khủng hoảng giảm phát. Trong những sự kiện đó, mọi thứ sụp đổ, giá cả đi xuống, và phản ứng của ngân hàng trung ương là gì? Họ cắt lãi suất về không và in hàng ngàn tỷ đô la, nới lỏng định lượng để cứu hệ thống. Chính hành động in tiền đó đã làm suy yếu trầm trọng giá trị của đồng đô la và khiến lãi suất thực âm sâu, tạo nên một cú hích hoàn hảo cho vàng. Vàng là nơi trú ẩn tuyệt vời chống lại sự suy thoái và sự phá giá tiền tệ. Nhưng thưa quý vị, cuộc khủng hoảng chúng ta đang đối mặt hiện nay không phải là khủng hoảng của năm 2008. Đây là một loại khủng hoảng hoàn toàn khác. Đây là một khủng hoảng lạm phát, được thúc đẩy bởi chuỗi cung ứng đứt gãy, chi tiêu chính phủ quá mức và các cú sốc địa chính trị. Và liều thuốc để chữa trị khủng hoảng lạm phát là gì? Đó chính là lãi suất cao và thắt chặt tiền tệ. Hãy nhận ra sự trớ trêu này. Chính cuộc khủng hoảng, lạm phát lại là nguyên nhân buộc Fed phải tạo ra một môi trường lãi suất cao, đô la mạnh, vốn là kẻ thù số một của vàng. Lần này, vàng không phải là giải pháp cho khủng hoảng. Vàng chính là nạn nhân của giải pháp chống khủng hoảng. Bạn không thể mong đợi vàng tăng giá khi Fed đang làm mọi thứ trong khả năng của mình để hút tiền ra khỏi hệ thống, làm tăng giá trị của đồng đô la và làm cho việc nắm giữ tài sản 0% lợi suất trở nên đau đớn. Vậy còn những lo ngại về địa chính trị thì sao? Chiến tranh, xung đột, đó chẳng phải là lý do để mua vàng sao? Có, nhưng chỉ là trong ngắn hạn. Một tin tức về tên lửa có thể đẩy giá vàng tăng 2% trong 24 giờ. Nhưng nó không thể chống lại lực hấp dẫn kinh tế vĩ mô. Lãi suất và dòng tiền mới là thứ quyết định xu hướng dài hạn. Cuộc chiến thực sự không phải ở Trung Đông hay Đông Âu. Cuộc chiến thực sự đang diễn ra giữa các ngân hàng trung ương và lạm phát. Và trong cuộc chiến đó, vũ khí của họ là lãi suất cao, và vàng chỉ là một thiệt hại ngoài dự kiến. Nhiều người sẽ nói, nhưng các ngân hàng trung ương như Trung Quốc, Nga, Ấn Độ đang mua vàng mà. Vâng, họ có, nhưng họ không mua vì lý do tài chính. Họ mua vì lý do địa chính trị. Họ đang cố gắng đa dạng hóa khỏi đồng đô la.
một chiến lược phi đô la hóa. Nhưng hành động mua của họ, dù lớn, vẫn không thể bù đắp cho sự bán tháo của các nhà đầu tư tổ chức, các quỹ ETF ở phương Tây, những người đang chạy theo lợi suất. Thị trường vàng đang chứng kiến một cuộc chiến. Một bên là các tổ chức lý trí bán ra để lấy lãi suất, một bên là các quốc gia mua vào vì chiến lược. Và cho đến nay, phe lãi suất đang chiến thắng. Vậy, chúng ta đã đi qua một hành trình phân tích dày đặc. Hãy cùng nhìn lại những gì chúng ta đã phẫu thuật. Niềm tin vàng là nơi trú ẩn không còn đúng trong kỷ nguyên này bởi 3 lý do không thể chối cãi. 1. Trong một thế giới mà lãi suất thực dương, việc nắm giữ một tài sản không sinh lời như vàng là một sự lựa chọn thua lỗ. Chi phí cơ hội đơn giản là quá lớn. 2. Vua đô la, được hậu thuẫn bởi lãi suất cao của Mỹ, đang thống trị thị trường. Nó vừa làm giảm giá vàng bằng USD, vừa khiến vàng trở nên quá đắt đỏ đối với phần còn lại của thế giới, bóp nghẹt nhu cầu trên cả hai mặt trận. Và 3. Đây là một cuộc khủng hoảng lạm phát, không phải khủng hoảng suy thoái. Giải pháp cho cuộc khủng hoảng này, lãi suất cao, chính là thuốc độc đối với vàng. Những gì đã đúng trong 20 năm qua, nay đã trở thành sai lầm. Những gì cha ông chúng ta tin tưởng, nay cần phải được xem xét lại dưới lăng kính của thực tế vĩ mô mới. Đầu tư không phải là bám víu vào những niềm tin cũ kỹ. Đầu tư là khả năng nhận diện sự thật, ngay cả khi nó đi ngược lại với mong muốn của đám đông. Trong thế giới tài chính, lý trí phải chiến thắng cảm xúc. Nếu bạn muốn tiếp tục bóc tách sự thật, cập nhật những phân tích tài chính sâu sắc và chuẩn xác nhất để bảo vệ tài sản của mình, hãy nhấn đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính ngay lập tức và bật chuông thông báo. Bởi vì trong kỷ nguyên biến động này, tri thức chính là nơi trú ẩn an toàn duy nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo.